Mọi người còn nhớ cái cảnh tượng rất đặc trưng của những ngày giáp Tết chỉ vài năm về trước không? Cái cảm giác phải đứng chôn chân hàng giờ liền, có khi là dưới trời nắng chang chang, có khi là trong cái rét cắt da cắt thịt của miền Bắc, chỉ để chờ đến lượt mình rút tiền ở cái ATM. Xung quanh là tiếng thở dài, tiếng người ta phàn nàn vì chờ lâu quá, và cả cái cảm giác bực bội khi màn hình đột ngột hiện lên dòng chữ tạm ngưng phục vụ. Đó, đã từng là một phần không thể thiếu của không khí Tết đấy. Cái việc rút được những cọc tiền mới tinh thơm mùi giấy để chuẩn bị chi tiêu, để mừng tuổi, nó gần như là một nghi thức bắt buộc rồi. Nhưng mà Tết năm nay và cả vài năm gần đây, một sự im lặng thật kỳ lạ đã bao trùm lên những cỗ máy sắt từng là huyết mạch của nền kinh tế tiêu dùng. Nào, chúng ta hãy dừng lại một chút để nhìn vào sự tương phản rõ rệt này. Một bên là hình ảnh của quá khứ không hề xa xôi, những hàng người dài dằng dặc, sự chờ đợi, sự căng thẳng. Đây không chỉ đơn thuần là một sự bất tiện đâu ạ, nó là cả một nguồn cơn của sự lo lắng. Mọi người thì lo không biết có đủ tiền mặt để tiêu Tết không, các cửa hàng cũng lo khách hàng không có tiền mặt để trả. Còn bên kia là hình ảnh của hiện tại, thật là yên tĩnh, thậm chí có thể nói là bình yên. Nhưng chính cái sự yên tĩnh này lại nói lên rất nhiều điều. Cái nhu cầu từng khiến hàng triệu người phải đổ xô đến những cỗ máy này dường như đã bốc hơi rồi. Nó đã đi đâu mất? Mọi người vẫn đang mua sắm, vẫn đang ăn mừng, vẫn đang tiêu tiền mà. Vậy thì làm thế nào họ có thể làm tất cả những điều đó mà không cần đến những cỗ máy này nữa? Đây chính là cái bí ẩn trung tâm mà hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau giải mã. Hay nói một cách đơn giản hơn nhé. Vào cái thời điểm bận rộn nhất trong năm, khi mà tiền được chi tiêu nhiều hơn bao giờ hết, tại sao những cái nơi phát tiền lại hoàn toàn trống rỗng? Nghe có vẻ mâu thuẫn quá phải không? Nó giống như việc chúng ta tìm thấy một lòng sông hoàn toàn khô cạn ngay giữa mùa mưa lũ vậy. Điều này khiến chúng ta phải tự hỏi, liệu dòng sông tiền tệ này có phải đã ngừng chảy hay là nó đã tìm thấy một con đường hoàn toàn mới để đi? Đó chính là điều chúng ta sẽ khám phá. Có phải là do người dân chi tiêu ít đi không? Hay là có một lực lượng vô hình nào đó đang định hình lại toàn bộ cách chúng ta sử dụng đồng tiền? Được rồi, để làm sáng tỏ bí ẩn này một cách thấu đáo, chúng ta cần phải hành động như những thám tử thực thụ. Chúng ta không thể vội vàng kết luận được. Đầu tiên, chúng ta sẽ xem xét hiện trường, nơi chúng ta gọi là cuộc đại dịch chuyển. Sau đó, chúng ta sẽ xem xét các manh mối, những bằng chứng xác thực trong những con số biết nói. Tiếp theo, chúng ta sẽ xác định nghi phạm chính, đó là sự trỗi dậy của mã QR. Dĩ nhiên, chúng ta sẽ xem xét tất cả các mặt của câu chuyện trong lợi ích và thách thức. Và cuối cùng, chúng ta sẽ cùng nhau dự đoán xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo trong tương lai không tiền mặt. Bằng cách đi theo các bước này, chúng ta sẽ xây dựng vụ án từ đầu, đảm bảo không bỏ sót một chi tiết nào. Nào, hãy bắt đầu với phần đầu tiên của cuộc điều tra. Khi chúng ta nói rằng tiền đang chuyển từ những tờ polymer sang mã nhị phân, điều đó thực sự có nghĩa là gì? Hãy hình dung thế này, một tờ tiền polymer là thứ chúng ta có thể chạm vào, cầm nắm, cảm nhận được. Nó là một vật thể hữu hình. Còn mã nhị phân, nói nôm na, là ngôn ngữ mà máy tính dùng để nói chuyện với nhau, chỉ toàn là những con số 1 và 0 thôi. Nó hoàn toàn vô hình. Vì vậy, giá trị của đồng tiền, ví dụ 100.000 đồng, không còn chỉ được đại diện bởi một mảnh nhựa trong ví của chúng ta nữa. Giờ đây, nó còn được đại diện bởi một chuỗi thông tin kỹ thuật số, được lưu trữ cực kỳ an toàn trong hệ thống máy tính của ngân hàng. Sự chuyển dịch từ một vật thể hữu hình sang một dòng thông tin vô hình, đó chính là trung tâm của toàn bộ cuộc cách mạng này. Chúng ta cần phải làm rõ điều này ngay từ đầu. Một cây ATM vắng vẻ không có nghĩa là một nền kinh tế trống rỗng đâu nha. Hãy tưởng tượng nền kinh tế của chúng ta giống như một cái cây khổng lồ vậy. Tiền bạc thì giống như nước và chất dinh dưỡng chảy qua cây để giữ cho nó sống. Trong quá khứ, chúng ta có thể thấy dòng chảy này khi mọi người mang tiền mặt từ ngân hàng, tức là bộ rễ của cây, đến các cửa hàng, tức là những cành cây. Bây giờ, dòng nước đó vẫn đang chảy, thậm chí có thể còn chảy nhanh hơn nữa, nhưng nó đang chảy qua những đường ống vô hình nằm bên trong thân cây. Những đường ống này chính là các kênh kỹ thuật số, là ứng dụng ngân hàng, là mã QR. Cái cây vẫn khỏe mạnh y như vậy, chỉ là cách nó nhận được chất dinh dưỡng đã thay đổi hoàn toàn mà thôi. Cho đến bây giờ, chúng ta đã nói về những cảm nhận và quan sát, ký ức về những hàng dài người xếp hàng, cảnh tượng những cây ATM vắng vẻ. Nhưng để thực sự hiểu chuyện gì đang xảy ra, chúng ta cần nhìn xa hơn những trải nghiệm cá nhân. Chúng ta cần những sự thật lạnh lùng, không thể chối cãi. Những con số mà chúng ta sắp xem xét đây là đến trực tiếp từ Ngân hàng Nhà nước và NAPAS, tổ chức xử lý hầu hết các giao dịch điện tử trong nước. Những con số này thì không có ý kiến cá nhân, chúng chỉ đơn giản là kể lại câu chuyện về những gì hàng triệu người đang thực sự làm với tiền của họ. Con số đầu tiên này, wow, thực sự là một cú sốc đấy. Chỉ trong một năm thôi mà số lượt giao dịch tại các cây ATM đã giảm tới 17,3%. Nói một cách khác cho dễ hiểu nhé. Nếu năm trước có 100 người đến ATM rút tiền, thì năm nay chỉ còn lại chưa đến 83 người.
Hãy thử lấy ví dụ về một cây ATM ở một khu công nghiệp lớn, nơi công nhân thường rút lương bằng tiền mặt. Nếu trước đây mỗi ngày có 500 lượt rút tiền, thì bây giờ chỉ còn khoảng 415 lượt mà thôi. Bây giờ hãy nghĩ về hậu quả của việc này. Đối với ngân hàng sở hữu cây ATM đó, điều này có nghĩa là cỗ máy đang trở nên kém hữu ích hơn. Chi phí để nạp tiền cho nó, để bảo trì, bảo vệ nó thì vẫn như cũ, nhưng nó lại phục vụ ít người hơn. Đây là một tín hiệu rất mạnh cho chính các ngân hàng rằng thời đại của ATM có lẽ đang đi đến hồi kết. Nếu con số 17,3% trong một năm đã đáng kinh ngạc, thì con số này còn ấn tượng hơn nhiều. Nó cho chúng ta thấy đây không phải là một sự sụt giảm nhất thời, mà là một xu hướng kéo dài và ngày càng mạnh mẽ. Hãy làm cho con số này trở nên rõ ràng hơn nhé. Cứ tưởng tượng rằng 5 năm trước, trong tháng Giáp Tết, cả nước đã rút tổng cộng 10.000 tỷ đồng từ các cây ATM. Đó là một núi tiền mặt khổng lồ. Con số này cho chúng ta biết rằng năm nay, cũng trong khoảng thời gian đó, cả nước chỉ rút chưa đến 5.000 tỷ đồng. Vậy 5.000 tỷ đồng còn lại đi đâu? Nó không hề biến mất. Nó vẫn nằm trong tài khoản ngân hàng của mọi người, nhưng nó đang được chi tiêu trực tiếp từ các tài khoản đó, hoàn toàn bỏ qua nhu cầu về tiền mặt. Và đây chính là câu trả lời cho việc dòng tiền đã đi đâu. Khi chúng ta nói giá trị giao dịch QR tăng hơn 124%, chúng ta đang nói về tổng số tiền được chi chuyển. Vì vậy, quay lại ví dụ về một quán cà phê, thì chủ quán không chỉ có nhiều khách hàng thanh toán bằng mã QR hơn đâu, mà tổng số tiền họ nhận được qua phương thức này đã tăng hơn gấp đôi. Điều này cho thấy hai điều, một là ngày càng nhiều người đang dùng mã QR, và hai là họ đang dùng chúng cho các khoản mua sắm ngày càng lớn hơn. Nó không còn chỉ dành cho một ly cà phê 20.000 đồng nữa, mà giờ đây nó còn dành cho việc mua sắm cả tuần, cho một bộ quần áo mới, cho tất cả mọi thứ. Con số này cho thấy mức độ bao phủ của chuyển đổi số ngay trong chính hệ thống ngân hàng. Vậy 99% giao dịch kỹ thuật số có ý nghĩa gì đối với khách hàng? Điều đó có nghĩa là nếu một người bước vào chi nhánh của một trong những ngân hàng hiện đại này, thì gần như mọi dịch vụ họ cần, từ kiểm tra số dư, thanh toán hóa đơn cho đến gửi tiền cho gia đình, đều được thiết kế để thực hiện trên điện thoại trước tiên. Giao dịch viên tại quầy đang ngày càng trở thành một nhà tư vấn, người giúp giải quyết các vấn đề phức tạp hoặc hướng dẫn cách sử dụng ứng dụng, thay vì chỉ là người đếm tiền. Toàn bộ ngân hàng đã và đang chuyển mình từ một nơi vật lý thành một dịch vụ nằm gọn trên chiếc điện thoại của chúng ta. Nào, hãy dành một chút thời gian để thật sự nhìn vào biểu đồ này. Nó kể toàn bộ câu chuyện chỉ trong một bức tranh thôi. Cái cột màu xanh đại diện cho tiền mặt đã từng là một tòa nhà chọc trời. Bây giờ nó chỉ còn là một tòa nhà nhỏ. Ngược lại, cột màu cam dành cho thanh toán kỹ thuật số đã từng là một ngôi nhà nhỏ, thì bây giờ nó chính là tòa nhà chọc trời. Đây không phải là một sự thay đổi từ từ, dần dần, mà nó là một sự đảo ngược vai trò hoàn toàn. Vị vua cũ đã bị phế truất và một vị vua mới đã lên ngôi. Dòng tiền đã thực sự đổi hướng từ thế giới vật lý sang thế giới số. Vậy là chúng ta đã xác định được nghi phạm chính của mình, mã QR. Nhưng nó là gì? Cái ô vuông nhỏ gồm các chấm đen trắng mà chúng ta thấy ở khắp mọi nơi đó. Về cơ bản nó là một loại mã vạch đặc biệt, giống như mã vạch trên các sản phẩm ở siêu thị vậy. Nhưng thay vì chỉ chứa thông tin về giá, nó có thể chứa những thông tin phức tạp hơn nhiều, như là số tài khoản ngân hàng và tên của cửa hàng. Khi camera của điện thoại quét nó, ứng dụng ngân hàng sẽ ngay lập tức biết chính xác nơi để gửi tiền đến. Nó giống như một chiếc chìa khóa thông minh, mở ra một kết nối trực tiếp và an toàn giữa tài khoản của người mua và người bán. Nào, chúng ta hãy cùng nhau thực hiện lại quy trình này nhé. Một người lấy điện thoại ra, họ nhấn vào ứng dụng ngân hàng. Nó mở ra ngay lập tức, họ hướng camera vào mã QR code. Tiếp một cái, ứng dụng ngay lập tức hiển thị tên cửa hàng. Họ nhập 50.000 cho tô phở của mình. Họ nhập mật khẩu hoặc dùng vân tay. Xong, tiền đã được gửi đi. Toàn bộ quá trình này mất ít thời gian hơn cả thời gian để mô tả nó. Bây giờ hãy so sánh điều đó với việc phải đi đến ATM rút tiền. Đó là hai trải nghiệm hoàn toàn khác nhau. Nó chính là sự khác biệt giữa việc gửi một tin nhắn tức thời và gửi một lá thư qua đường bưu điện. Đây chính là phần quan trọng nhất của câu chuyện. Khoảng 10 năm trước, thanh toán kỹ thuật số là thứ dành cho việc mua sắm online trên máy tính hoặc là dùng thẻ nhựa tại một siêu thị lớn. Nhưng những người bán hàng rong, những quán phở, những người bán vé số, đó là một thế giới chỉ dùng tiền mặt. Mã QR đã thay đổi hoàn toàn điều đó. Tại sao vậy? Bởi vì nó gần như không tốn chi phí gì cả. Tất cả những gì một chủ cửa hàng cần là một tài khoản ngân hàng và một tờ giấy có in mã QR của họ trên đó. Họ không cần một chiếc máy quẹt thẻ đắt tiền. Chính cái công nghệ đơn giản miễn phí này là thứ đã cho phép cuộc cách mạng kỹ thuật số len lỏi đến từng ngóc ngách nhỏ nhất của nền kinh tế Việt Nam. Hãy nghĩ về những người trong hình. Có lẽ bà cụ nhận lương hưu trực tiếp vào tài khoản ngân hàng của mình. Để thanh toán hóa đơn tiền điện hay mua thuốc, việc dùng điện thoại để chuyển tiền thì an toàn và dễ dàng hơn rất nhiều so với việc mang một lượng lớn tiền mặt đến bưu điện.
Đối với người nông dân, khi bán một lô hàng lớn cho thương lái, việc nhận thanh toán qua chuyển khoản là tức thì là an toàn. Anh ta không phải lo lắng về việc đếm hàng triệu đồng tiền mặt hay nguy cơ bị cướp trên đường về. Đối với người bán hàng rong nhỏ, nếu chỉ chấp nhận tiền mặt, cô ấy có thể mất đi một khách hàng trẻ tuổi, những người giờ đây không còn mang theo ví nữa. Để tồn tại và phát triển, mọi người đều phải học cái ngôn ngữ mới này của tiền tệ. Mọi phát minh mạnh mẽ, từ chiếc ô tô cho đến mạng Internet, đều mang lại một loạt lợi ích tuyệt vời và đi kèm với nó là một loạt vấn đề mới cần giải quyết. Một xã hội không tiền mặt cũng không khác gì. Nó giống như một loại thuốc rất mạnh, có thể chữa được nhiều căn bệnh cũ, nhưng cũng có thể có một số tác dụng phụ mới mà chúng ta cần phải nhận thức rõ. Vì vậy, bây giờ hãy đặt đồng xu kỹ thuật số này lên bàn cân và xem xét cả hai mặt một cách cẩn thận và trung thực nhất. Hãy nghĩ về điều này một chút. Một tờ tiền 100.000 đồng không chỉ có giá trị là 100.000 đồng đâu. Đầu tiên, có chi phí cho loại nhựa và mực đặc biệt để in ra nó. Sau đó, một chiếc xe bọc thép với lính canh phải vận chuyển nó đến ngân hàng. Ngân hàng lại phải trả lương cho nhân viên để đếm tiền và cả máy móc để xác minh tiền thật giả. Rồi một chiếc xe bọc thép khác phải đưa nó đến cây ATM. Bản thân cây ATM có giá hàng trăm triệu đồng và cần điện, cần bảo trì liên tục. Khi chúng ta nhân những chi phí nhỏ này với hàng ngàn tỷ đồng đang lưu thông, chúng ta sẽ có một số tiền khổng lồ mà toàn xã hội phải trả chỉ để có thể sử dụng tiền mặt. Đây chính là cái thuế ẩn của tiền mặt mà thanh toán kỹ thuật số đang giúp chúng ta không phải trả nữa. Về mặt lợi ích, hãy nói về tính minh bạch. Một giao dịch bằng tiền mặt gần như là vô hình đối với bất kỳ ai khác. Nhưng với thanh toán kỹ thuật số, một bản ghi được tạo ra. Ngân hàng biết tiền đã chuyển từ tài khoản A sang tài khoản B. Điều này giúp chính phủ dễ dàng hơn trong việc xem xét nền kinh tế hoạt động như thế nào và đảm bảo mọi người đều đóng góp phần thuế một cách công bằng. Bây giờ về những thách thức. Khi tiền của chúng ta là tiền mặt vật lý, rủi ro chính là bị ai đó cướp mất. Khi tiền của chúng ta là kỹ thuật số, rủi ro thay đổi. Kẻ trộm bây giờ là một hacker, có thể ở bất cứ nơi nào trên thế giới, cố gắng lừa chúng ta tiết lộ mật khẩu hoặc dùng virus để truy cập vào ứng dụng ngân hàng. Đây là lý do tại sao những việc như dùng mật khẩu mạnh, không bao giờ nhấp vào các liên kết lạ và bật xác thực hai yếu tố đã trở thành những kỹ năng cần thiết cho tất cả mọi người. Ổ khóa không còn nằm trên cửa nhà nữa, mà nó nằm ngay trên chiếc điện thoại của chúng ta. Truyền thống mừng tuổi là một nét đẹp văn hóa tuyệt vời. Nó không chỉ là về tiền bạc, mà còn là hành động trao tặng một tờ tiền mới, phẳng phiu để cầu may mắn. Trong nhiều thế hệ, điều này đồng nghĩa với một cuộc chạy đua điên cuồng trước Tết để đến ngân hàng đổi tiền cũ lấy tiền mới. Nhưng bây giờ, việc gửi một phong bao lì xì kỹ thuật số kèm theo một lời chúc hay ho hoặc một hoạt ảnh vui nhộn đang ngày càng trở nên phổ biến, đặc biệt là trong giới trẻ và với những người thân ở xa. Trong khi một số người có thể nhớ cái cảm giác của phong bao đỏ trên tay, những người khác lại đánh giá cao sự tiện lợi và cách thể hiện hiện đại của một truyền thống cũ. Điều đó cho thấy công nghệ không chỉ thay đổi cách chúng ta mua sắm, nó còn thay đổi cả cách chúng ta kết nối với nhau. Và như vậy, cuộc điều tra của chúng ta sắp đi đến hồi kết. Chúng ta bắt đầu với một quan sát đơn giản, một cây ATM cô đơn. Chúng ta đã lần theo dấu vết của dữ liệu và vẽ nên một bức tranh rõ ràng về một làn sóng kỹ thuật số. Chúng ta đã tìm thấy thủ phạm trong sự thông minh và đơn giản của mã QR. Và chúng ta đã cân nhắc những điều tốt và cả những điều chưa tốt trên bàn cân của sự tiến bộ. Bây giờ, với tất cả các bằng chứng trước mắt, đã đến lúc lùi lại và tự hỏi, tất cả những điều này có ý nghĩa gì đối với tương lai của Việt Nam? Hình ảnh này thể hiện một cách hoàn hảo kết luận chính của chúng ta. Nền kinh tế dựa trên tiền mặt cũ giống như một con sâu bướm. Nó hoạt động, nó di chuyển, nhưng chậm chạp và ì ạch. Giai đoạn chuyển tiếp, cái cán kỹ thuật số này có thể khiến chúng ta cảm thấy lạ lẫm và không chắc chắn. Nhưng những gì đang nổi lên từ đó là một con bướm, một nền kinh tế kỹ thuật số nhanh hơn, hiệu quả hơn, kết nối hơn và có thể bay đến những tầm cao mới. Cây ATM trống rỗng không phải là dấu hiệu của bệnh tật, nó chính là lớp da đã lột của con sâu bướm, là bằng chứng cho thấy một sự biến đổi đẹp đẽ đang diễn ra. Nào, hãy cùng nhau nhìn lại một cách chậm rãi toàn bộ hành trình này. Chúng ta đã bắt đầu với một câu hỏi, một sự tò mò về những cây ATM vắng vẻ ngày Tết. Sau đó, các con số đã chỉ ra một sự sụt giảm mạnh mẽ của việc dùng tiền mặt và một sự bùng nổ của thanh toán số. Chúng ta đã xác định mã QR với sự tiện lợi vượt trội của nó chính là tác nhân chính thúc đẩy cuộc cách mạng này. Chúng ta cũng đã phân tích rằng dù sự thay đổi này mang lại nhiều lợi ích, nó cũng đặt ra những yêu cầu mới về an ninh mạng và bảo mật thông tin. Và cuối cùng, tất cả những điều này hội tụ lại cho thấy rằng chúng ta đang chứng kiến sự khởi đầu của một kỷ nguyên kinh tế số toàn diện tại Việt Nam. Đây không chỉ là một câu hỏi về công nghệ, nó là một câu hỏi về con người.
Chúng ta có sẵn sàng để dạy những người thân lớn tuổi cách sử dụng những công cụ này để họ không bị bỏ lại phía sau không? Luật pháp của chúng ta có đủ mạnh mẽ để bảo vệ dữ liệu cá nhân của chúng ta trong thế giới mới này không? Và chúng ta được gì và có thể mất đi điều gì khi một biểu tượng hữu hình của giá trị như một tờ tiền được thay thế bằng một dòng dữ liệu vô hình? Câu chuyện về cây ATM trống rỗng có lẽ đã kết thúc, nhưng câu chuyện về xã hội số của Việt Nam thì chỉ mới bắt đầu. Và đó là một câu chuyện mà tất cả chúng ta bây giờ đều là một phần trong đó. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.